ngang vậy đúng rồi. Đúng rồi. Cái góc này đẹp mà không ai đứng ở đây coi. Đó, cái bác nhỏ lên nhà bác chốt kìa. Sợ thầy. Sợ. Rõ không? Rõ thầy. Có cái này hỏi có thấy rõ không? Chứ đâu đưa Rõ. hàng chi. Đưa thầy coi. Cao cao lên. Đó vậy đó. Rung tay được. Đi. Đi. Gã dở rồi. Vui rồi. Quay sát đi nha. Di sa Phật xin chào quý vị ở gần xa nha. Đêm nay là đêm giao thừa, thời khắc chuyển giao. Nhìn lại một năm 2024 đã qua. Không gian nó rộng. Thì nhìn lại một 10 năm. phút hả? 10 phút hả? Bắn 10 phút luôn hả? Sao không có hình dạng cái này cái kia ha? Đâu ra cái hình dạng gì đâu? Có thầy. Trung Quốc hình dạng đẹp lắm, đủ. Dạ. Được thầy. Ở chỗ nào thầy? Cửa sổ ra ngoài là không hướng như này. Đó. Cái này xài điện thoại đi. Mở cửa sổ ra nó quay rõ lắm, quay đẹp lắm. Ở đây hướng như điện phải không? Đâu có rồi. Cảnh đêm mà.
bắn xong chắc con cũng về nha thầy. Thầy quay cho con lên ngồi đi. Thôi Con làm bếp Dạ. rau đi. Có người ngồi buồn ghê ha. Có người ngồi dồn mà buồn quá. Ngồi thẳng lưng coi. Xong rồi đó. Chắc xong chắc con cũng về thầy. Về nghỉ sớm mai Ủa chứ con lên tụng kinh. xong. Ủa xong rồi hả? Còn Chưa tới 8 phút mà. 10 phút mới xong. Con nhớ cách đây 10 năm trước thì 5 phút rồi. Tốn. Nhiều tiền lắm hả? Không chắc trên này vẫn phát bông thì khoảng vài trăm triệu, không nghệ thuật bây giờ phát bông nghệ thuật mới mất tiền. Này phát bông này có nghệ thuật không? Không à? Vậy hả? Nhiều Tỷ. nhiều ghê vậy hả? Tỷ dữ lắm. Này là pháo rủ. Thầy kêu con chó nó ngồi xuống. Chó nó ngồi xuống là đẹp luôn.
Cái chùa đó là chỗ nào vậy ha? Ngay chỗ giữa thì giữa đó nãy con đi tham quan không biết mà. Vậy là bây giờ là mấy giờ rồi? 13 phút rồi thầy. Đấy là bình thường thầy không có coi bắn pháo bông hả? Hồi đó thầy ở ngoài đời thầy có coi không? Thiệt luôn á hả? Trời đất ơi. Di tích còn thấy. Dạ. Cái con tiếp thì chưa bao giờ coi. Con đi coi riết con chán luôn á thầy. Không, đúng rồi, hồi đó hồi xưa con đi 5 phút. Không cũng vậy nhưng mà kiểu nó ngắn thì 5 7 phút là dữ rồi. Dạ. À, con quay cho thầy luôn nè. Rồi hết hả thầy? Xong kết thúc. Thưa quý vị, thế là xong kết thúc 14 phút phải không? Dạ. 14 phút là nhà nước mình đốt pháo bông tại khu tái định cư xã Long An, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai. Dạ. Có lẽ lần đầu tiên tại nơi đây đốt pháo bông rất là hoành tráng luôn, rất là Dạ. đẹp luôn quý vị. Xong rồi đó. Dạ. Thôi, Rồi kết thúc mọi chuyện. kết thúc một năm cũ với dạ. Hy vọng là dạ sang năm mới là sẽ gặp được nhiều thắng lợi hơn, thành công hơn. Rồi, chị giáo xin dừng lại.